Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Thịt kho tàu cho ngày Tết thì lúc nào cũng hấp dẫn. Nhưng hôm nay để thay đổi khẩu vị một chút, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món giò heo kho tàu nhé các bạn. Bảo đảm kỳ này khi làm xong, bạn sẽ ngạc nhiên với thành quả luôn nha. Giò heo kho tàu khi đã thấm vị sẽ cho ra thành phẩm thịt thơm giòn, ít mỡ, vẫn giữ được vị béo đặc trưng nhưng không ngấy. Đặc biệt nước kho có vị ngọt đậm đà, tự nhiên nhờ có thêm chất ngọt từ xương ống. Giò heo được kho nguyên bắp đẹp mắt khi bày mâm cỗ, nhưng cũng rất tiện khi ăn vì được kho rất mềm. Tết này các bạn thử trổ tài làm giò heo kho tàu chiêu đãi cả nhà nha. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nhé. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu quen thuộc để thực hiện món kho này. Đầu tiên mình sẽ đem rửa phần thịt này nha các bạn. Cho 2 muỗng canh muối vào, hòa cùng 1,5 lít nước. Chúng ta sẽ ngâm thịt trong 10 phút. Tiếp đến dùng dao cạo sạch phần da heo. Sau đó cho nước vào nè. Và cho thêm 3 muỗng canh giấm. Mình rửa thịt với giấm cho sạch và khử mùi ha. Rửa lại với nước một lần nữa. Vớt thịt ra rổ nè. Và mình để đây cho thịt ráo nước nha. Tiếp theo mình cắt nhỏ 2 củ hành tím. Và cho vào cối. Cắt nhỏ khoảng 4 tép tỏi cho vào cối luôn ha. Hành lá này thì mình cắt phần đầu hành bỏ chung cho thơm nha các bạn. Thêm vài trái ớt nữa nè. Mình dùng ớt này đó, bỏ hạt cho đỡ cay nha. Nếu mà bạn có ớt sừng chín đỏ, loại ít cay á, thì các bạn dùng ha, để tạo cho màu thịt thêm đẹp và giúp thịt được thơm hơn đó các bạn. Mình sẽ giã nhuyễn chứ không băm nha. Khi giã thì tinh dầu trong hành tỏi cũng như ớt nó sẽ dập ra, giúp khi mà chúng ta ướp thịt sẽ thơm hơn và ớt có màu đẹp hơn đó các bạn. Giã nhuyễn như vậy nè. Trước khi ướp thì mình sẽ chần thịt qua nước sôi để thịt được sạch nha. Khi kho, thịt sẽ ít nổi ván bọt, đồng thời thịt được thơm hơn nha. Phần bắp giò này đó, người ta cắt hơi ngắn nè, nên giữa phần thịt và phần da đó, nó rời rạc không kết dính. Muốn cho thịt định hình tương đối đẹp mắt thì mình sẽ cột lại nha các bạn. Mình dùng chỉ cô tông quấn lại như vậy nè. Các bạn có thể dùng dây chuối, dây lạc cột cũng được ha. Không cần đẹp đâu, các bạn cứ quấn chặt sao cho mà thịt nó không nhô ra ngoài là được nha. Ở Mỹ thì mình mua bắp giò không được đa dạng như ở Việt Nam á, nên mình phải chịu khó cột xíu nha các bạn. Các bạn nên chọn bắp giò cắt dài xuống phần gối của chân giò thì mình khỏi cột ha. Bạn nào thích có thể thêm khoanh giò, móng giò kho cũng rất là ngon nha. Cột xong rồi á thì mình cho qua nồi để trụng thịt nè. Cho nước sôi vào nồi cho nhanh ha. Cho vào 1 củ hành tím cắt lát, vài lát gừng cho thịt được thơm ha. Nửa muỗng canh muối. Mở lửa vừa cho nước sôi khoảng 4 phút nha. Xong rồi mình tắt bếp. Vớt thịt ra rổ. Sau đó các bạn cắt bỏ đi cái phần dây cột lúc nãy nha. Như vậy thịt đã định hình rồi nè các bạn. Mình ướp thịt luôn nha. Mình pha sốt ướp gồm có nè, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh vung đường. Mình sử dụng đường thốt nốt á. Nếu mà các bạn không có thì sử dụng đường nào cũng được ha. Nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước mắm. Hành tỏi giã lúc nãy đó mình cho vào luôn. Trộn đều hỗn hợp lên nha. Và mình cho hết hỗn hợp này vào thịt. Rồi mình dùng tay chà sát đều khắp miếng thịt nha. Như vậy nè. Và muốn cho thịt lên màu đẹp á, thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này á, mình làm ở nhà nè. Màu không quá đậm và nó thơm lắm. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Bạn nào cần tham khảo thì vào xem nha. Mình trộn đều lên một lần nữa ha. Rồi mình sẽ để ở đây từ 1 đến 2 tiếng cho thịt thấm. Nếu có thời gian các bạn có thể ướp lâu hơn nha.
thịt sẽ thấm ngon hơn đó. Nhớ cho vào ngăn mát nha các bạn. Vì miếng thịt to đó nên cứ sau 20 phút thì mình trở thịt một lần để thịt thấm đều nha. Và đây mình đã ướp được hơn 1 tiếng rồi nè. Trước khi kho thì mình sẽ áp chảo để thịt được săn và da nó lên màu đẹp nha các bạn. Cho 2 muỗng canh dầu vào chảo nè. Không cần cho hành tỏi đâu nha, vì khi áp chảo nó sẽ dễ bị cháy lắm. Dầu nóng rồi thì mình cho thịt vào. Các bạn hạ lửa nhỏ để nó không bị văng dầu ha. Khi thịt xém vàng phần da ngoài đó và thịt săn lại như vậy thì mình trở qua mặt còn lại. Xoay trở đều để thịt không bị cháy nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho nước ướp thịt vào luôn. Lược bỏ đi xác hành tỏi nè, để khi kho nước không bị lợn cợn, nhìn không đẹp nha các bạn. Trở đều thịt để cho thịt rút và thấm đều gia vị ha. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp nha. Bây giờ mình tiến hành kho luôn nè. Cho thịt qua nồi. Các bạn lựa nồi vừa như thế này để lượng nước đủ ngập thịt mà không bị quá nhiều ha. Xếp thịt vào. Sau đó cho nồi lên bếp. Mình cho vào 1 lít nước dừa. Tiếp theo là 400ml nước. Nước phải ngập thịt như vậy nè các bạn. Các bạn cho vào nồi thêm vài củ hành tím nè. Khoảng 4 đến 5 tép tỏi to như vậy nè. Kho cùng cho nước thịt nó được thơm nha. Bây giờ mình mở lửa lớn cho nhanh sôi nè. Nếu có bọt thì mình hớt bọt nha các bạn. Xác hành tỏi có nổi lên á thì mình vớt bỏ luôn nha. Xong rồi mình hạ lửa mức lửa vừa cho thịt sôi đều. Cũng tùy theo độ nóng của bếp mà các bạn chỉnh lửa nha. Thấy sôi nó đều như vậy là được nè. Mình sẽ kho với lửa vừa trong khoảng 20 phút. Sau đó hạ lửa dưới trung bình một chút và tiếp tục ninh thịt hết. Đây là nồi thịt kho được 1 tiếng rồi nè. Lúc này mình sẽ cho nước mắm vào nha các bạn. Mình cho nước mắm vào lúc này để mình giữ được độ thơm của nước mắm đó. Cho vào 7 muỗng canh nước mắm, tương đương khoảng 100ml đó các bạn. Hành tỏi đã ra nước thơm rồi, mình vớt bỏ đi. Không thôi là hành nó sẽ bị nhũng, làm đục nước kho, sẽ mất ngon nha các bạn. Và mình sẽ hạ lửa nhỏ và tiếp tục kho cho thịt được thật mềm ha. Sau 40 phút rồi, mình dùng đũa xiên thử. Thịt mềm rồi các bạn ơi. Thịt lên màu đẹp chứ nè. Thơm lắm luôn đó nha. Lượng nước kho còn lại khoảng 1/2 là vừa nha các bạn. Mình nếm thử. Đối với mình thì rất vừa. Tuy nhiên các bạn có thể gia giảm cho phù hợp với khẩu vị gia đình nhé. Mình tắt bếp luôn nha. Mình gắp thịt ra đĩa và trang trí thêm chút cho bắt mắt nha. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Nhờ cột á, nên thịt định hình đẹp và màu nâu bắt mắt nữa hen. Và mình dùng thử nha. Mời các bạn. Mình cắt thịt ra cho các bạn xem nè. Thịt mềm, phần nạc không bị khô. Khi ăn có độ giòn đặc trưng của chân giò. Phần da dẻo dẻo, béo béo, rất thú vị. Đặc biệt rất ít mỡ nên không gây ngán. Vị mặn đậm đà vừa phải. Có thể ăn không cũng không bị quá mặn nha. Thịt thơm lắm luôn các bạn ơi. Nước kho thơm và trong, không bị nổi nhiều ván mỡ đâu nha. Vị ngọt đậm đà, khác hẳn với vị của nước kho thịt bình thường nha. Nhờ có xương ống trong bắp giò ra nước ngọt đó các bạn. Nước kho này dùng chấm với các loại rau đều hợp. Mình thích chan thêm nước kho vào cơm ăn ngon vô cùng. Cách bảo quản, các bạn cho vào ngăn mát. Khi ăn múc ra phần đủ dùng và quay trong lò vi sóng từ 2 đến 3 phút là giò sẽ mềm ngon như mới nha. Tết này các bạn thử kho bắp giò, chân giò theo công thức của mình, chắc chắn sẽ rất ngon đó nha. Nếu thích video nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ nhấn like và đăng ký kênh để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương.
Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.